Chào mọi người. Mình thấy trên mạng có bán cái hộp quẹt của Zoro cũng khá là hay. Thì hộp quẹt này xài xăng và đá. Ờ, mình mua cái hộp quẹt này với giá là 360. Thì mình muốn review các bạn xem như thế nào nha. Thì cái hộp quẹt này có một cái hộp rất là đẹp, hộp màu đen ha. Thì trong cái bộ này á, mình sẽ có một cái hộp quẹt bỏ trong bao nè, rồi một cái cuốn sổ nè. Cuốn sổ này thì nó rất là nhiều loại hộp quẹt trong này, rồi giới thiệu sản phẩm luôn đó. Rồi ngoài ra thì còn có 3 chai xăng và một cái hộp. Cái hộp này là đựng cái gì đây? Hộp quẹt này là cái hộp này nó đựng đá và hai cục đá, hai cái ron cao su, một cái vòng để mở cái chỗ để đá và để xăng đây. Để bỏ trong cái hộp như vậy. Rồi thì mình nói thêm về xăng ha. Thì cái phần xăng này nó sẽ cho mình 3 chai xăng và một chai xăng không có màu, một chai xăng màu xanh dương, một chai xăng màu xanh dương và một chai xăng màu đỏ. Thì thực sự mà lúc đầu mình nhận á, nó chỉ có cái chai xăng màu đỏ này nó gần đầy thôi. Còn cái chai xăng màu xanh này á, nó chỉ có một chút xíu nó chỉ có một khoảng chưa được 1/4 nữa. Không biết là nó bị bốc hơi hay sao. Thì cái này nó đầy vậy là tại vì mình lấy từ cái chai khác mình đổ qua, cho nên nó mới đầy lên như vậy. Mới đầu nó chỉ có chưa tới 1/4 nha. Còn cái chai xăng trắng này á, thì lúc mình nhận là nó cỡ hơn một nửa một chút. Cái này mình cũng lấy xăng khác mình đổ qua. Vì mình đã sử dụng cái quẹt này rồi, cho nên hôm nay mình muốn review cho các bạn xem như thế nào thôi. Rồi, đây là cái hộp quẹt, cái phần chính này, cái hộp quẹt. Bỏ vô bao, thì cái này mình đã sử dụng rồi. Coi thử nè. Đây là cái hộp quẹt Zoro. Có mã là Z654. Đây chắc hơi bị chói cũng khó thấy. Cái mã này là mã Z654 ha. Đây là cái hộp quẹt dạng xài xăng và đá. Nhưng mà cái hay của nó ở chỗ á, là cái chỗ chứa xăng của nó là một cái ống trong suốt. Thì cái ống này bằng nhựa nè. Rồi ở phía trên á, thì nó có một cái nắp che. Cái nắp che cái buồng xăng này lại nè. Đó. Cái buồng đốt lại nè, để cho đỡ hao xăng. Đây là cái phần bánh xe nè. Thì đây mình quẹt như thế này. Khi mình quẹt là nó cũng bật luôn cái phần này lên. Nó sẽ như vậy. Đó. Thì mình đã xài rồi thì mình đánh giá là cái phần bánh xe nè. Đây, cái phần bánh xe đây. Cái phần bánh xe này á, thì mình đánh giá là nó hơi bị nhọn. Nó hơi bị nhọn nha. Thì nếu mà các bạn nào quẹt không có quen tay á, thời gian đầu sẽ bị đau tay. Hơi bị đau tay. Thì nói chung là xài từ từ thì cũng quen thôi. Thì cái hộp quẹt Zoro này á, là của Hồng Kông, Trung Quốc. Thì thật ra là cũng nhái của mấy hãng khác thôi. Cái này là nhái như là của Nhật á, cái hộp quẹt của Nhật. Thì mình thấy cái phần hộp quẹt của Nhật thì cái bánh xe này á, nó sẽ không có nhọn như vậy. Còn ở đây thì họ làm hơi nhỏ, thì nó sẽ hơi đau tay một chút, nhưng mà xài quen rồi không sao. Rồi còn về phần bên ngoài thì mình thấy là sơn rất là đẹp. Ở phía dưới của cái quẹt
phần xăng này, phần này là phần chứa đá. Thì nói chung là sau 2 tuần sử dụng á, thì mình thấy là cái quạt này nó cầm xăng rất là ít, nó hầu như là nó không cầm xăng luôn. Thì ban đầu mua về mình đổ xăng đầy vô cái ống này thì mình chỉ xài được đúng 4 ngày là hết. Thì sau đó mình thấy nó hao quá, mặc dù thấy thiết kế như vậy mình tưởng là kính xăng nhưng mà thật ra nó hao quá, thì mình mới mở ra mình coi. Thì sau khi mà mở ra mình coi á, thì mình có chêm ron vô ở trong cái chỗ đầu và cái chỗ cuối của cái buồng xăng này, thì nó tăng lên được thêm 2 ngày là 6 ngày. Thì mình sử dụng thêm được là tổng cộng là 6 ngày là hết xăng. Thì mình sẽ thử xem cái quạt này nó còn cái đặc điểm gì nữa nha. Thì đầu tiên á là cái phần mà đá lửa. Thì cái phần đá lửa này á, nó dùng cái loại đá lửa nhỏ. Cái loại đá lửa nhỏ này á, thì cái nhược điểm của nó là khi mà sau này cái cục đá lửa này, cái cục bánh xe này, cục bánh xe đánh lửa nè, khi mà nó đã bị mòn á, thì rất là khó mà kiếm được cái cục để thay, cái cục bánh xe khác để thay ha. Thì coi như là mình xài cái quạt này là khi mà bánh xe đá lửa nó mòn là coi như là mình chỉ có bỏ hoặc là mình đem đi mình giữ lại làm kỷ niệm thôi. Chứ còn cái loại bánh xe này thì hầu như là không có thay được. Thì để mình thử mình coi cái bánh xe này nó bao nhiêu ly nha. Cho mình chút lấy đồ ra. Rồi, thì ở đây mình có một cái thước kẹp này. Mình sẽ đo thử coi cái đường kính của cái bánh xe này nó là bao nhiêu nha. Đường kính của cái bánh xe này là 8 ly. Bánh xe 8 ly nha. Cái bề ngang á, chỗ này mình không có kẹp sát được nhưng mà cũng khoảng nha, tức là khoảng 3 ly, bề ngang là 3 ly. Và cái đường kính của nó là 8 ly. Thì cái loại đá lửa mà cái loại bánh xe như vậy á, thì nó rất là khó kiếm. Thì bình thường bánh xe của quạt Zippo á, thì nó là bánh xe đường kính 11 ly. Còn mấy cái loại mà bật lửa ga bình thường mình hay sử dụng á, mấy ngàn cái đó, thì nó lại là cái bánh xe loại 7 ly. Thì nói chung là cái loại này nó không có khó tìm đồ thay thế lắm. Rồi, cái đó là điểm thứ nhất. Rồi, cái điểm thứ hai mình coi tiếp nha. Mình sẽ coi thử cái chỗ để đá của nó như thế nào. Thì ở đây là mình đã từng xài rồi cho nên mình có cái đồ mở của nó nè. Thì mình sẽ mở thử ra như thế nào. Đây là cái chỗ chứa đá. Rồi, ở đây mình sẽ thấy nè, cái cây này là cái lò xo đẩy đá của nó nè. Thì cái lò xo đẩy đá của nó thì cũng giống như là hàng Trung Quốc hồi đó giờ thôi, nó rất là dở, là nó không có như Zippo. Tức là ba cái phần này á, cái phần đầu, cái phần lò xo và cái phần đuôi của nó của Zippo thì nó sẽ dính liền với nhau. Còn cái lò của Trung Quốc thì bao giờ nó cũng bị rời ra như vậy hết trơn. Nó làm cái phần đầu cái lò xo này rất là dở nha. Bởi vì nếu mà các bạn gỡ ra mà không để ý thì nó sẽ dễ bị rớt mất cái cục đầu đẩy.
Và cái phần đuôi này nè, thấy nó dính vậy nhưng mà thật ra là nó cũng không có chắc đâu, có thể nó sẽ bị rớt ra ngoài đó. Vì nên cẩn thận khi mà lấy cái lò xo đẩy đá này ra. Và cái lò xo đẩy đá này nó cũng khá là dài, cái lò của Zippo thì nó ngắn hơn, nó chỉ cỡ như đây thôi, còn cái lò này là dài. Rồi thì đó là cái phần mà về phần đá. Bây giờ mình sẽ coi tiếp cái phần buồng xăng của nó nha. Đây, cái chỗ buồng chứa xăng của nó nè. Cái buồng chứa xăng của nó thì nó có cái nắp đậy, và trên cái nắp đậy này nó có một cái ron cao su. Đây, có ron cao su. Thì nếu mà bạn nào có mua về á, thì nên để ý cái ron cao su nè. Thì nếu mà nó nằm sát vô bên trong như vậy thì ok nè. Nhưng mà có nhiều khi á, là nó lại nằm bên ngoài, nó nằm ngoài rìa nè. Thì lúc đó phải nhớ là đẩy cái ron cao su này sát vào bên trong. Tại sao? Tại vì nếu mà cái ron cao su này mà nó nằm bên ngoài á, thì khi mà mình siết vô mình không để ý thì cái răng này nó nghiến vô cái ron cao su, nó sẽ bị rách cái ron cao su này. Rồi. Tiếp theo mình sẽ mở luôn cái con ốc này. Mình mở con ốc này ra để mình coi cái buồng xăng của nó như thế nào nha. Thì con ốc này á, nó hơi bị cứng, cho nên mình sẽ không có dùng cái đồ mở mà nó cho. Còn đồ mở nó cho thì mở ra nó dễ bị cong, cái đồ mở đó nó cứng quá nó sẽ bị cong. Thì mình sẽ dùng vít để mình mở ra. Đây, mình sẽ dùng vít mở cái đầu ra ha. Đây, cái chỗ mà chứa đá nè, ở đây có con ốc để nó giữ lại cái phần này và cái phần cái cây này, và nó giữ luôn cái phần cái buồng xăng này để cho nó không có bị rớt ra. Thì ở đây nó cũng có một cái ron cao su, đây. Rồi. Mở ra rồi thì bây giờ mình lấy cái này ra thôi, mình nắm lấy ra thôi. Đây, cái phần nắp đậy của nó đây. Phần nắp đậy của nó thì nó có cái phần ren, có cái ren ở giữa. Đây, nó có phần ren ở giữa đây. Rồi. Đây là cái buồng để chứa xăng, mình tháo luôn nha. Mình sẽ thấy nè, đây là cái buồng chứa xăng nè. Và đây là cái chỗ mà nó để bông gòn. Cái chỗ để bông gòn này á, thì nó ở dưới cái lớp bông gòn này nó sẽ là cái tim đi thẳng lên trên đây. Cái tim đi thẳng lên trên đây. Đây. Thì cái bông gòn này mình có muốn nhét vô thêm thì cũng không được, tại vì nếu mà nhét vô thêm dày quá thì mình sẽ không gắn được cái buồng xăng này vô. Thì cái mặc định của nó là chỉ như đây thôi. Rồi. Ở phần cái buồng xăng của nó thì mình sẽ thấy nè, ở đây là nó có một cái ron cao su nè, một cái ron cao su ở phía trên và một cái ron cao su ở phía dưới đây. Nhưng mà cái này á, mình thấy nó không có kính xăng, cho nên mình mới lấy cái băng keo lụa với ống nước á, mình băng vô thêm để cho nó kín với lại cái phần này. Thì lúc đầu thì không có cái băng keo lụa này thì nó chỉ xài được 4 ngày. Sau khi mà có cái phần băng keo lụa này thì nó lên được thêm 2 ngày nữa là 6 ngày. Rồi.
ở trong cái phần ống này á, đây là cái phần đuôi nè, để mình đổ xăng nè. Đây là cái phần đầu nè. Cái phần đầu này á thì nó có một cái chặn, có một cái chặn bằng đồng. Có một cái chặn bằng đồng. Thì ở đây mình đã băng lại rồi cho nên mình sẽ không gỡ ra nữa, cong quấn lại. Thì nói chung là nhìn các bạn sẽ thấy ở bên trong nó có một cái chặn bằng đồng nè. Và cái chặn đồng đó nó nối với lại một cái ống ở bên trong để dẫn tim, để giữ cho cái tim nó thẳng nè. Thì cái tim nó thẳng thì nó sẽ dẫn cái sợi tim đi xuống phía dưới đây. Thì tại sao lại như vậy? Tức là khi mà cái ống tim của mình á, nó nằm ở phía dưới đây á, thì khi mà xăng nó hạ xuống cái mức thấp nhất thì lúc nào nó cũng hút được cái xăng lên. Tức là mình có thể sử dụng khi mà cái mức xăng rất là thấp thì mình vẫn có thể sử dụng được. Và sau khi mà hết xăng luôn á, các bạn thấy trong cái bồn này nó hết xăng luôn á, thì vẫn có thể sử dụng được là cỡ 1 ngày với mức độ nhiều nha. Còn nếu mà ít thì có thể là hơn 1 ngày. Tức là chỉ trong cái ống này, chỉ trong cái ống nhỏ bên trong, và nó còn giữ xăng trong đây, và nó xài được cỡ 1 ngày hoặc hơn 1 ngày. Lúc đó là trong cái bồn xăng mình sẽ không thấy còn xăng nữa. Thì nói chung là cái này nhìn nó thiết kế như vậy nhưng mà mình lại thấy nó không có giữ xăng lắm. Thì cũng chưa biết là tại sao. Mặc dù là hai chỗ này đã rất là kín rồi nè. Thì mình nghĩ là cái chỗ bị hao xăng á, là nó nằm trên đây. Nó nằm ở trên đây. Có thể là cái nắp này nè. Cái phần nắp này nè. Khi mà đóng lại á, thì nó lại không có được khít với lại cái buồng ở dưới đây. Đó, thì có thể là hao xăng ở chỗ đó, thì mình cũng không biết nữa. Nói chung là xài xăng cỡ được 6 ngày thì cũng tạm được, cũng bằng Zippo. Thì mình có xài Zippo thì mình cũng thấy là cái Zippo á, nó xài nếu mà cái buồng xăng á, lúc mà nó còn sạch á, thì nó xài tối đa là được khoảng 8 ngày. Còn nếu mà lúc mà cái buồng xăng nó dơ rồi á, thì nó xài được cỡ 6 ngày, 5 tới 6 ngày đối với cái Zippo. Thì cái mức sử dụng mà mình đưa ra cái đánh giá số ngày đó là cỡ 1 ngày mình mở quẹt ra, mình quẹt ít nhất là 20 cái. Tức là cái mức sử dụng cũng khá là nhiều á. Còn nếu mà các bạn nào ít xài hơn thì cái mức tiêu thụ xăng nó sẽ ít hơn và xài được lâu hơn. Nhưng mà cái vấn đề của cái bật lửa này với cái quẹt này á, thì nó ở chỗ là nó tự hao xăng. Tức là nếu mà không xài đi chăng nữa, bạn để 1 ngày không xài đi chăng nữa thì xăng nó vẫn hao. Ví dụ giống như là ngày hôm trước các bạn đổ đầy cái mức xăng tới đây, đổ đầy mức xăng tới đây, nhưng mà sau 1 ngày mà không có xài gì hết nó vẫn có hạ xuống nha. Thì cái vấn đề hao xăng của cái bật lửa này á, là nó tự hao xăng chứ không phải là do xài. Đó. Thì đây là cái khuyết điểm của cái bật lửa này. Đó. Thì gắn vô thì giờ mình gắn vô lại. Ở đây nè, cái phần tim xòe của nó nè, nhớ cho nó xòe ra để nó tiếp xúc hết với lại cái phần bông gòn trong đây, cái tim xòe nè, gắn vô. Đó. Gắn vô. Rồi mình gắn vô thì mình gắn ngược lại thôi. Ở đây mình sẽ gắn cái đầu này vô nha. Ở đây mình đẩy vô nè, đẩy vô. Đó, đẩy sát nè. Rồi tiếp tục mình gắn cái con đít này vô.
chung là mình siết cũng vừa vừa thôi, hơi hơi vô cứng một cái là được rồi, siết quá là mất công nó bị lờ coi như hư luôn đó, hư luôn cái ron này nè, cái ren này ha. Rồi giờ chỉ còn có cái này nữa, nhưng mà mình đánh giá luôn là cái chỗ cái con ốc mà chặn xăng này nè, nó cũng hơi là bị khó gắn nha. Có nhiều khi gắn cả vô được liền, có nhiều khi gắn hoài không vô. Cái kiểu thiết kế này á là nó dở hơn vô ở chỗ là mình phải có đồ nghề mình mới lấy được, còn không có đồ nghề là mình không có cái gì để mình lấy hết. Và nó có một cái điểm dở hơn Zippo là nó không có cái chỗ để chứa đá dự phòng. Thì thường mà ở Zippo các bạn chứa đá dự phòng là các bạn để dưới cái buồng đốt đó, cái chỗ để bông gòn, nhưng mà ở đây thì lại không có cái chỗ đó, cho nên cái việc mà dự trữ sẵn đá là phải đem theo cái vỉ đá, hoặc là lấy một cái gì đó để gắn đá vô. Ví dụ giống như mình đây là cái cục cao su ở trong cái móc của cái vỏ điện thoại á, thì cái móc nó bị hư rồi thì mình mới cắt ra này, để chung với lại cái móc chìa khóa của mình, rồi mình nhét đá vô đây, nhét khoảng 1-2 cục gì đó, thì chừng nào hết thì mình lấy ra thôi, chừng nào hết thì mình đẩy nó ra đó. Thì đây là chỗ để đá dự phòng. Rồi cuối cùng là mình sẽ gắn lại cái cây đậy đá này ha. Thì khi mà gắn cái này vô thì thật ra cũng không có cần phải chặt lắm đâu, cần dặn bằng tay mà vô hết cỡ là được rồi, cái này nó cũng không có rớt là được. Chỉ vậy thôi. Rồi. Thì hôm nay mình đã review xong về cái bật lửa Zoro Z654, mã là Z654 nha. Thì bạn nào có ý định mà mua cái quạt này á thì nên lưu ý những cái mà mình nói, đó là cái phần quan trọng nhất là cái phần bánh xe đánh lửa ở đây. Nếu mà nó sau này mà nó đã bị mòn rồi là coi như là không có đá đâu, không có bánh xe đâu mà thay nha. Rồi, cảm ơn mọi người.